That's quite two very good speeches I have to follow. Yeah, I'll do my best. So, dear family and guests, as Simon's father, it's my very great pleasure to be able to say a few words to you. Thưa quý vị, với cương vị là cha của Simon, tôi muốn có vài lời chia sẻ với quý vị. So, actually, Simon and Chi's story started the day after Vicky and I were married on the 5th of August in 2016. I don't know if some of the romance of our wedding rubbed off on him, but he clearly felt very much for Chi. Chuyện tình yêu của Simon và Chi bắt đầu một ngày sau ngày kết hôn của tôi và Vicky, ngày mùng 5 tháng 8 năm 2016. Tôi không rõ là liệu đám cưới của tôi có khiến thằng bé lãng mạn hơn hay không, nhưng tôi biết rằng nó rất là yêu Chi. So, within a year, he'd arranged a new posting in Singapore to be with Chi. Of course, the rest is history. That's why we're here. Chi, we're so delighted that you have married Simon. Congratulations. Trong vòng một năm thì thằng bé đã sắp xếp công việc mới ở Singapore để ở gần bên Chi. Và tất nhiên là phần còn lại thì các bạn đều biết. Chi, bố mẹ rất là vui mừng vì con đã kết hôn cùng Simon của bố mẹ. Of course, Chi knows how accident prone Simon is. I didn't think you all did, but I think actually you do know how accident prone Simon is. But for the rest of you who don't know, I'll try and give you a sense of how unbelievably easy it seems to be for Simon to get damaged. We all think of him as a wonderful and handsome man, but let's face it, if he was a China statue, he'd be missing limbs and held together with glue. Hẳn là Chi biết Simon dễ bị tai nạn thế nào. Nhưng để tôi kể cho quý vị nghe, Simon nhà chúng tôi dễ gặp chấn thương một cách khó tin. Chúng tôi đều nghĩ rằng thằng bé thật tuyệt vời và đẹp trai. Nhưng hãy nói thật nào, nếu tưởng tượng thằng bé là một bức tượng Trung Quốc thì nó sẽ bị mất tứ chi và người ta phải gắn tứ chi bằng keo cho bức tượng đó. So this is particularly unfortunate since I work in a hospital caring for people who have accidents. Điều này hơi mỉa mai vì tôi làm y tá trong bệnh viện chuyên chăm sóc người bị tai nạn. I always tried, without being overprotective, to guide both Ben, his brother, and Simon away from risk. And with Ben, it seemed to work. Sadly, less so with Simon. Tôi luôn cố gắng không bao bọc quá mức nhưng hướng dẫn hết sức cho Ben, anh trai của Simon, và Simon tránh xa các tai nạn rủi ro. Với Ben thì thành công, còn Simon thì rất ít tác dụng. So here is a flavour of the Simon accident book. Sau đây là một chút tiết lộ trong tuyển tập tai nạn của Simon. Ben and Simon and I used to take our small fishing boat out on the river after the school day had finished. They would have supper and I would fish. Ben và Simon và tôi thường đi đánh cá trên thuyền sau khi tan học, thì hai đứa nhóc sẽ ngồi ăn bữa phụ, còn tôi thì sẽ câu cá. On one occasion, I caught a large fish which is mouthful of teeth, and we call this fish in English a pike. I invited Simon to look at and touch the fish's teeth to show him just how sharp and deadly they are for catching prey. As I took his finger and put it on the pike's teeth, he moved, and so did the pike. Có một lần tôi câu được con cá lớn với cái miệng đầy răng. Tôi rủ Simon nhìn vào và chạm vào răng của con cá để cho thằng bé thấy chúng sắc nhọn và nguy hiểm thế nào khi săn mồi. Khi tôi đặt tay Simon vào răng con cá thì con cá bất ngờ di chuyển và Simon cũng vậy. "Ow, Dad! Dad, it bit me," he cried. "It's okay, Simon. It's not bleeding," I replied, trying to calm him down. Ôi bố ơi, nó cắn con. Thằng bé khóc thét lên. Không sao đâu Simon, nó không chảy máu mà. Tôi cố trấn an thằng bé. At that moment, the blood began to flow from his finger. He cried more. I felt awful. We don't have to tell Mum, do we? I said. Ngay lúc đó máu bắt đầu chảy ra từ đầu ngón tay thằng bé. Nó khóc rất nhiều. Tôi cảm thấy thật khủng khiếp. Đừng nói với mẹ nhá, tôi dặn. Well, of course, Simon did tell Mum, and all his teachers, and all his school friends. He was, in fact, rather proud of his wound and showed the whole school his fish bite. Tất nhiên là Simon đã nói với mẹ tất cả các việc và cả các giáo viên và tất cả các bạn bè ở trường của nó. Trên thực tế là thằng bé khá tự hào về vết thương đó. Nó cho cả trường xem vết cá cắn của nó như thế nào. The boys always loved being part of Scouts and especially camping. It was great to see them enjoying the outdoor life. Thằng bé luôn thích tham gia các đội thám hiểm, đặc biệt là đi cắm trại. Thật tuyệt vời khi thấy thằng bé tận hưởng cuộc sống ngoài trời.
Less joyful was reading the notes that Simon regularly brought home describing how he'd banged his head, cut himself, burnt himself, fallen out of a tree. Nhưng không vui tí nào khi Simon thường xuyên về nhà mô tả cách thằng bé bị đập đầu, đứt tay, bị bỏng hoặc ngã từ trên cây xuống. As he got older, the injuries just kept coming. I recall being at work in accident emergency one evening when I received the following text message. It's from Simon. Khi thằng bé lớn hơn thì nó vẫn tiếp tục gặp chấn thương. Tôi còn nhớ như in khi đang ở cơ quan thì tôi nhận được tin nhắn nó gửi. So you have to imagine the bing on my phone now from Simon. Hi Dad, just wondered, what are the signs of a head injury? Reply, why Simon, what's happened? Reply, hi, I've fallen skiing off-piste and I've hit my head. Me now worried. Simon, are you okay? Where are you? Simon, in Geneva Airport. Following text, I think. Sau đây là nội dung tin nhắn. Simon nói rằng, chào bố, bố ơi, dấu hiệu của chấn thương vùng đầu là gì vậy? Và bố trả lời, tại sao thế Simon, chuyện gì đã xảy ra? Simon, con trượt tuyết ngoài đường bị đập đầu rất mạnh. Bố, Simon, con đang ở đâu? Và Simon trả lời là, con nghĩ là con đang ở sân bay Geneva. I then rang him, and in a 600-mile remote consultation, we went through the symptoms, followed by what he needed to do and what, more importantly, he needed not to do. Sau đó tôi gọi điện cho nó và có cuộc tư vấn từ xa 600 dặm. Tôi xem xét các triệu chứng và dặn nó những gì cần làm và những gì không cần làm. So there were many more accidents, but it's dark and quite late, and we don't really have time for them all. Và có những sự cố khác mà không thể kể hết được. There was the phone call from Carlisle Hospital. There was the video call from Bangkok last year. Ví dụ từ bệnh viện Calis hay từ Bangkok năm ngoái. That said, he's a lovely lad. He's thoughtful, kind, loyal to all his friends. He works extremely hard and he plays extremely hard. His sense of timekeeping is something that could definitely be worked on. I think we'll all agree with that. Phải nói rằng thằng bé là một chàng trai đáng yêu. Nó chu đáo, tốt bụng và nhiệt thành với bạn bè. Nó làm việc chăm chỉ và chơi còn chăm hơn. Tuy nhiên tôi nghĩ thằng bé cần để ý hơn tới giờ giấc. Simon lives life on the edge and he wears all the scars to prove it. Simon có rất nhiều vết sẹo để minh chứng cho chiến tích của mình. But I am particularly pleased and slightly relieved that he is actually here tonight on time and in one piece. Và tôi đặc biệt hài lòng và thở phào vì hôm nay nó đứng ở đây đúng giờ và trong diện mạo đầy đủ, không bị thiếu mất bộ phận nào. Simon and Chi, your mum, Vicky and I, we adore you. We recently said goodbye to my father Hans, but my mum is still with us and she's now 92. She is too frail to be here to attend today, but I know she would have loved this as they both love travelling the world. And they would have loved this so much. Gần đây chúng tôi phải xa bố Han, chúng tôi còn mẹ già 92 tuổi, nhưng bà quá yếu để hôm nay có thể đến đây tham dự ngày tuyệt vời này. Bà đã đi du lịch nhiều nơi trên thế giới nhưng chưa tới Việt Nam, tôi chắc là bà sẽ rất yêu nơi này. Franny's parents too would have so enjoyed all the colour, and your dad would have especially enjoyed all the food. Bố mẹ của Bernice chắc chắn cũng sẽ rất thích những sắc màu nơi đây và bố cô ấy sẽ đặc biệt thích các đồ ăn Việt. So on behalf of Hans, Anita, Eddie, Hedy, I want to ask that we all say well done to the pair of you and a heartfelt congratulations. Here's to you both. Và thay mặt Han, Anita, Eddie và Heidi, tôi muốn tất cả chúng ta gửi lời chúc tốt đẹp nhất. Chúc mừng hai con. Hoi. Bo.